Trong video này chúng ta sẽ đến với bí mật dưới đáy biển Nhân Hải. Điều gì làm hấp dẫn du khách và giới chuyên môn? Dòng người đổ ra biển rất nhiều. Những vách đá cao mang lại những khung cảnh vô cùng ngoạn mục. Những cuộc rượt đuổi vui chơi trên bờ biển. Biển là nơi mưu sinh của nhiều người. Kênh Hơi Thở Việt Nam sẽ đưa các bạn đến với tường thành dưới đáy biển, chỉ phát lộ một tháng vài ngày thôi. Và ngày hôm nay chúng tôi sẽ đưa các bạn cận cảnh và chi tiết về tường thành bí ẩn này ở Quy Nhơn. Xin chào các bạn đã đến với kênh Hơi Thở Việt Nam, Việt Nam Bridge. Và chúng ta đang có mặt tại Nhân Hải, Gia Lai. Nơi này thì nổi tiếng với đảo hòn khô đó các bạn. Và hôm nay là một cái ngày thuộc cái ngày rằm, nên là nước thủy triều sẽ cạn vào buổi chiều. Chúng ta hãy cùng đi khám phá nơi này nhé. Các bạn có thể thấy là chiều hôm nay, lúc này thì không khí rất là dễ chịu khi trên biển đang có một cơn bão nhỏ đang hình thành trên Biển Đông. Và biển Quy Nhơn thì rất là bình yên và phẳng lặng. Nơi này thì có rất là nhiều ghềnh đá quanh bờ biển, nên là có nhiều bạn trẻ đến đây câu cá. Cá biển ở đây rất là nhiều. Hình thức câu gành này cũng là một trong những hình thức phổ biến cho anh em chơi câu giải trí ở Quy Nhơn. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng leo bộ một tí lên cái ghềnh ở phía Nhân Hải nhìn qua Hòn Khô nha. Ở đây thì những con đường leo trên những cái dốc đá như thế này nhìn rất là đẹp các bạn. Và khung cảnh ở nơi này rất là hùng vĩ nha. Từ vị trí đỉnh cao này, chúng ta có thể quan sát được một vòng của Nhân Hải nhìn về hướng khu vực dân sinh, bờ kè, cũng như là một phần của bên kia là đảo Hòn Khô đó các bạn. Phía mây rất là dày hướng Quy Nhơn. Thì hôm nay thì trời đang muốn chuyển có mưa. Lúc nãy mình đi thì mưa lắc rắc nhẹ nhẹ. Hiện nay đang vào mùa hè nên là nhiều du khách cũng như người dân địa phương cùng các em nhỏ hay đi ra biển nhặt ốc, tôm, cua, cá nằm ở những cái khe này khi nước rút xuống. Khu vực đảo Hòn Khô với nhiều nhà bè có thể cho chúng ta nhiều hình thức ăn uống, giải trí, tắm biển ở trên khu vực này cũng rất là hay. Bạn có thể thấy khu vực này với nhiều ghềnh đá tạo ra một phong cảnh hùng vĩ rất tuyệt vời, phải không ạ? Nơi này được thiên nhiên ưu đãi với nhiều phong cảnh đẹp, nhưng mà đến mùa mưa bão đó các bạn, thì ở đây cũng là rất là khắc nghiệt khi gió to, sóng lớn, thủy triều cao. Các bạn có thể thấy rất là nhiều du khách và các bạn trẻ đang đi săn bắt cá ở những cái ghềnh đá lúc khi nước thủy triều xuống như thế này. Nhóm du khách này bắt được đồ gì quá trời luôn các bạn. Một nhóm bạn trẻ đang đến đây và set up điểm chụp ảnh đám cưới. Nhưng đường đi ra được cái nơi chụp ảnh thì cũng không hề dễ dàng. Các anh chị trong đoàn đám cưới đang di chuyển trên vách đá. Đoàn đám cưới đã đến được cái nơi cần đến để tổ chức chụp ảnh.
Các bạn có thể thấy là con đường đá trên đỉnh núi đi xuống vực biển như thế này cũng không khó đi lắm, nhưng mà nói dễ thì cũng không có dễ nha các bạn. Nếu mà mình trượt chân một tí thôi là cũng có thể chảy máu đó. Wow, biển đẹp quá các bạn, thật tuyệt vời khi đứng trước biển. Không khí thì rất là dễ chịu luôn. Các bạn có thấy là ở ngoài kia mọi người đang chơi nhiều trò chơi đúng không? Dưới này các bạn trẻ đang câu cá, bên kia thì cano cứ đưa khách chạy vòng quanh các đảo. Một khung cảnh rất là sôi động. Chúng ta hãy cùng nhau đi bộ để đến sát hơn phía dưới. Mình nhìn cái này giống như sơn chứ không phải là phân chim các bạn ơi. Này các bạn có thể thấy không? Ồ, đây là gì ta? Đây là muối. Đây, nó bám rất là nhiều trên mặt đá ở bờ biển này nè. Rồi nó trắng toát luôn, cả một cái góc này luôn. Mình nhìn giống như mấy cái đảo chim đó các bạn. Để mình xuống mình mục sở thị những cái vị trí mà nó rõ ràng hơn nha. Đoàn chụp ảnh đám cưới cũng đã đến được cái vị trí hiện trường để ghi hình. Nhưng mà xung quanh đây thì mình có thể nhận thấy lon bia rồi vỏ bia của những nhóm khách nào đó còn bỏ lại. Mong các bạn sẽ yêu thiên nhiên và bảo vệ môi trường. Nếu chúng ta đi chơi ở đâu thì nhớ mang rác về nha các bạn. Và chúng ta đang đến với khu vực có bãi đá trắng này. Nó trắng toát luôn các bạn. Bây giờ mình thực sự là mình cũng không nhận ra được là nó là phân chim hay là do cái chất liệu đá ở đây như thế nào cả. Có lẽ là không phải phân chim các bạn ơi. Các bạn có thể thấy là cái vị trí mà tôi đang tiếp gần đến đây là một cái bờ rong. Rong sợi ở đây nó rất là dài luôn á. Ví dụ như cái sợi rong này nó dài tới bao nhiêu ta? Gần nửa mét các bạn. Wow, đẹp quá. Quá đẹp luôn. Còn thấy có rất là nhiều ốc, sò nó bám trên cái bờ đá này nữa luôn nè. Và cái bờ rong này nó tạo ra một cái môi trường cho cá và rất là nhiều hệ sinh vật sống cùng nhau, cộng sinh. Đây mình đi xuống mình thấy có nhiều em còng và em ba khía nè. Rất là nhiều trên bờ biển luôn. Sóng biển vỗ dập dồn, bờ đá thì với rất là nhiều vỏ sò, vỏ ốc bám đầy trên mặt biển cùng với rong, rêu. Ông anh bên này thì đang lặn bắt hàu, sò, ốc. Nhân Hải hay Hòn Khô còn nổi tiếng với bờ rong rất là đẹp. Nhiều nhiếp ảnh gia vào mùa này hay đến đây để chụp ảnh rong biển đó các bạn. Tôi tin chắc là những người mà thấy con nhum này chắc đang nghĩ tới món nhum nướng mỡ hành phải không ạ? Một chú nhum sát bờ biển luôn. Đây là một khe nước sau khi mà đã thủy triều rút thì nó tạo một cái khe như thế này, và các bạn thấy dưới khe có gì không ạ? Có ba khía nè, có cá này. Bao nhiêu đây là đủ chúng ta làm mấy món rang me, rang muối rồi các bạn. Chúng ta chỉ cần đi bộ một chút nhẹ nhàng thôi mà quanh bờ biển, gần khu dân cư lại có rất là nhiều cá, tôm và hải sản như thế này thì các bạn có thể thấy cái sự trù phú của Nhân Hải phải không ạ? Những cái hốc đá tuyệt đẹp các bạn ạ. Ở đây mà tắm thì giống như là hồ tiên luôn, giống một nơi tiên cảnh luôn. Rất là phù hợp để mọi người có thể đến tắm biển, chụp ảnh, check in ở Nhân Hải nha. Lúc này thì trời cũng đã hết nắng, bờ rong đang chuyển sang cái màu vàng nâu. Và lúc này tại cửa biển, đoàn thuyền đánh cá lại ra khơi rồi các bạn. Những chuyến thuyền của ngư dân đánh bắt gần bờ thôi, đi chỉ vài hải lý quanh đây
và cá tôm hay mực sẽ về với làng chài vào sáng ngày mai. Và lúc này trên bờ biển Nhân Hải rất đông người là du khách, là ngư dân, người dân ở địa phương cùng nhau ra bãi biển để săn tôm cá ngày thủy triều rút. Những ngày hè trên biển thật là vui phải không các bạn? Rất là nhiều kỷ niệm với gia đình, các em nhỏ. Bây giờ chúng tôi đang tiếp tục hành trình đến phía nam đảo, phía nam của Nhân Hải để đến với một nơi được gọi là tường thành dưới đáy biển. Vì hôm nay là một ngày thủy triều rút nên tường thành này sẽ phát lộ lên trên mặt biển. Chào mừng các bạn đến với buổi chiều Nhân Hải ngày nước cạn. Và chúng ta đang có thể quan sát thấy là ở ngoài kia thì một cái con đường nổi lên trên mặt biển, hình thành một con đường dài mà ở đây nhiều người hay gọi là tường thành dưới đáy biển. Buổi chiều ở đây thủy triều rút và các bạn có thể thấy là rất là nhiều du khách bơi cũng như là chèo súp để đi ra phía ngoài kia. Trên biển thì có cả các bạn trẻ đang sinh hoạt chơi đá bóng. Còn phía ngoài kia thì cũng có nhiều người đang chơi thể thao súp. Ở đây họ có dịch vụ cho thuê súp thúng để chúng ta chèo đi chơi khám phá ở ngoài. Các bạn đang đến với buổi chiều trên biển Nhân Hải. Nhân Hải nay thuộc phường Quy Nhơn Đông nha các bạn. Chiều nay thì trên biển mặt trời đã lặn từ sớm do mây che phủ đó các bạn. Và ở phía này chúng ta đang có thể thấy là rất là đông người dân và du khách đang tắm biển. Dịch vụ bơi súp ra với tường thành giá 50.000 một chiếc. Bãi biển cát trắng, nước thì trong veo luôn. Do giờ này không còn mặt trời nên là mình không thấy cái độ trong xanh của nó đó các bạn. Và các bạn có thể thấy là phía bên ngoài kia thì nhiều gia đình, du khách đang tắm biển. Ở phía bên này thì còn có một cái công trình xây dựng dở dang đã để rất là lâu rồi. Bây giờ thì chúng tôi thuê một chiếc súp để chèo ra cái con đường ngoài kia. Từ ngoài bờ biển nhìn vô thì ở trong bà con tắm biển rất là nhiều luôn. Vì không khí rất là sôi động của ngày chiều hè. Trên biển thì mấy bạn trẻ còn chơi đùa giỡn với súp nữa kìa. Hai anh em đang chèo súp ra tường thành dưới đáy biển Nhân Hải. Và chúng ta hãy cùng nhìn ngắm bí mật dưới đáy biển. Nhiều người lựa chọn ra đây để tắm biển, bắt còng, bắt tôm. Một hoạt động giải trí rất là vui. Ở hai đầu tường thành thì có những cái đoạn hộp của các bạn, giống như những cái cánh cửa, nên là gần như là chúng ta không có thể lội bộ từ đất liền ra đây được, mà chỉ có thể là bơi hoặc là đi súp thôi. Chúng tôi đã chạm tới một bộn đất san hô nổi trên mặt biển. Rồi, rất khó nha, rất khó nha. Đi. Tường thành dưới đáy biển tới rồi. Chúng ta đã đặt chân tới cái phiến đá rộng lớn giữa biển Nhân Hải, được gọi là tường thành, chỉ phát lộ một tháng vài ngày thôi. Ở đây có ông anh ông câu quá trời cá luôn. Đang có rất là nhiều bạn trẻ tới đây tắm biển, đi bắt ốc. Ở vị trí này chúng ta có thể thấy hai cái khối đá sụp lún hơi cao trên lệch khác nhau và có một cái rãnh ở chính giữa. Bây giờ chúng ta sẽ đi từng xem những cái mối nối của những cái đoạn đá đứt gãy này.
Nhìn giống như là con người ta cắt đá mang xuống á, từng đường rất là thẳng thớm luôn. Ở đoạn này thì nước nó không có nổi hết được các bạn. Này, có thể thấy rong rêu nè. Con gì đây ta? Ốc hả? Sóng biển vẫn vỗ, bờ bãi thì rong cùng với đá hòa trộn với nhau tạo ra một màu sắc cực kỳ đẹp. Nhìn rất là thư giãn các bạn. Các bạn có thể thấy cái màu san hô ở đây rất là đẹp phải không ạ? Nhìn rất là tuyệt vời luôn, hệ san hô sống vẫn còn nổi ở đây. Các bạn có thể thấy những đoạn tường thành thẳng tắp và cái đoạn đứt gãy của nó thì rất là sắc nét phải không ạ? Có người thì bảo đây là bê tông, có người thì bảo đây là một công trình đá sụt gãy tự nhiên. Và cũng có những cái nghiên cứu ban đầu thì cho rằng đây là một đoạn tường thành có từ cổ xưa, từ thời Champa. Từ tường thành thì chúng ta sẽ thấy một con đường còn ẩn dưới biển. Có thể đoạn này nó đã sụt lún sâu rồi, thì nó bắt ngang qua bên phía hòn khô đó các bạn. Cũng nhờ cái đoạn tường thành này mà cái đoạn sóng ngầm cũng rất là hạn chế đánh vô trong bờ biển. Bờ san hô lộ thiên quá đẹp luôn. Wow, sóng lớn quá. Nhiều du khách ra đây để chỉ việc ngắm nhìn san hô thôi các bạn, chụp ảnh san hô và rong rất là đẹp luôn. Đi lội nước ở đây cũng rất là vui, cảm giác giống như là đi lội nước lũ á, nhưng mà có cái phần sóng. Các bạn có thể quan sát thấy đoạn đứt gãy này, một đường đứt gãy thẳng tắp rất là nét các bạn. Nhiều người nghi vấn rằng nếu mà tự nhiên tạo nên thì cũng rất là khó để tạo ra cái sự thẳng tắp như thế này. Theo chúng tôi quan sát thì đoạn tường thành này có chiều rộng khoảng 30 m. Như bạn đang thấy, đây là một cái đoạn mép đá phía trước đầu sóng. Theo thời gian thì sóng biển nó sẽ đánh làm cho thay đổi những cái định dạng ở đây. Nhưng mà theo mắt thường chúng tôi đang quan sát thì ở đây còn rất là hoang sơ và đẹp các bạn. Như một cái bờ biển mà được nhân tạo vậy đó. Một cái khối bê tông lớn được chia tách rất là theo thẳng hàng giống như những ô cờ. Ở phía ngoài biển thì chúng ta có thể thấy một cái tàu hàng vừa xuất bến từ cảng Quy Nhơn đang chạy ra hướng Bắc. Chúng ta hãy cùng dạo bước qua những cái khe nứt này. Các bạn có thể thấy khe nứt này thì nó chỉ tầm hơn nửa mét thôi, nhưng mà một cái đường rất là thẳng thớm luôn. Để tham quan tường thành này thì các bạn có thể chọn hai thời điểm hàng tháng, đó là vào ngày mùng 1 hoặc xơ dịch 1-2 ngày đầu tháng và cả ngày rằm xơ dịch 2 ngày giữa tháng. Những thời điểm này thì nước thường rút thủy triều xuống vào lúc buổi chiều đến tối muộn, rất phù hợp để chúng ta có thể tham quan nơi được mệnh danh là tường thành dưới đáy biển. Ở một khe nắp này chúng ta thấy có 4-5 em nhum luôn. Các bạn thấy cái sự trù phú của Nhân Hải không ạ? Rất là nhiều nhum luôn. Theo các bạn thì con nhum này thì làm món gì ngon ạ? Hãy cho chúng tôi một comment nhé. Nhiều du khách qua đây thì bắt cua bắt ốc kìa, đang mò tôm bắt ốc gì bên kia mấy cái khe nứt kìa các bạn. Anh em chúng tôi thì đang đi nhìn ngắm những cái vết nứt cũng như là cái tường thành ở đây. Các bạn có thể thấy là những cái khe nứt chia đều vuông vức. Ở bên này thì nhà báo Thái Lộc đang tác nghiệp ghi hình ở một số hình ảnh của tường thành dưới đáy biển Nhân Hải. Ở đây chúng tôi đang ngồi dưới khe của một vết nứt. Ở khe nứt này thì nó sâu hơn 1-2 mét đó các bạn. Ở đoạn tường thành bên này rất đông du khách đang tập trung chơi nô đùa, thì bây giờ anh em chúng tôi sẽ di chuyển về hướng Nam
của đoạn tường thành nha các bạn. Bên này thì vắng người hơn. Chúng ta có thể thấy ở mỏm đá bên kia thì cũng có nhiều gia đình đang tập trung chơi bên bờ biển, ăn uống. Chúng ta có thể thấy những cái đoạn tường đá mà rất là bằng phẳng luôn, dài, rộng, và kèm theo đó là những cái khe nứt như thế này. Ở phía bên này của đoạn tường thành thì ít người đi nên rong rêu nhiều, rất là dễ trơn trượt các bạn. Anh kia câu cá gì kìa. Chúng tôi đang thực hiện hành trình tại đảo Nhân Hải, đi khám phá về tường thành dưới đáy biển. Sẽ cận cảnh cho các bạn xem chi tiết nhất và hãy cùng theo chân chúng tôi nhé. Đường trên này rất là trơn trượt. Mình có thể mang dép rọ hoặc là dép nhựa đi thăm những cái tường thành như thế này nha các bạn. Từ xa chúng ta quan sát thấy là từ mép núi vực biển đổ vào trong tường thành thì có một đoạn khe hở giống như một cái cửa đó các bạn. Và những cái cửa như thế này cũng là nơi mà có thể, theo nhận định thì có thể đây là một cái cửa thành. Thấy là anh này anh câu cá rồi, cá đang nhấp mồi rồi. Rồi con gì đây? Wow, cá lên rồi, hay quá. Một con cá rất là to, khoảng một bàn tay đó các bạn. Và chúng ta đang đến với những đoạn cuối cùng của tường thành dưới đáy biển. Các bạn có thể thấy là ở đoạn này thì những cái hố sụp này nó sụp sâu hơn nữa, và chúng ta khó lội qua bên kia. Đoạn cuối cùng này giáp với phía trong của ngọn núi thì tường thành bằng phẳng và vuông vức. Các bạn đang đến với Hơi thở Việt Nam, Vietnam Bridge, và chúng tôi sẽ luôn mang đến các bạn những ký sự đường dài về những hành trình. Bây giờ là hành trình trở về, hai anh em sẽ đi dọc lại đến khu vực của chiếc súp chúng tôi đang đậu để trở về lại bên kia. Một hành trình khám phá về tường thành dưới đáy biển rất thú vị. Màu của rong khu vực này cũng rất là ảo diệu. Ở phía ngoài thì rong có màu đỏ sẫm, còn ở phía trong thì rong có màu vàng hơn.
Bây giờ chúng tôi sẽ trở lại bờ. Chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo của kênh Hơi thở Việt Nam Bridge.